Rồi thôi. Thôi. Em Linh xin chào tất cả mọi người. Chúc mọi người tuần mới nhiều thành công và nhiều năng lượng. Hôm nay em Linh làm tóc mỡ nha mọi người. Làm tóc mỡ là phải chọn mỡ gáy nha. Tại vì mỡ ở phần gáy thì rất là dày và giòn. Mọi người phải dặn trước thì mới có nha. Mỡ gáy thì có phần chỉ chia như thế này. Để làm được tóc mỡ thơm giòn mà không bị hôi dầu thì mời mọi người theo dõi hết video để xem em Linh làm như thế nào nha. Hôm nay em Linh làm 1 kg mỡ gáy. Giờ thì em Linh sẽ đem mỡ đi rửa. Bây giờ mình sẽ cho nước vào nha. Rồi mình cho vào đây nửa muỗng canh muối, nửa muỗng canh giấm. Sau đó mình sẽ bóp rửa. Nhiều người sợ bị bắn dầu mà không rửa nước. Mình cứ rửa bình thường nha mọi người, sẽ không bị bắn dầu đâu. Rửa giấm và muối sẽ khử đi mùi của thịt heo. Sau đó thì mình sẽ rửa lại thêm một lần nước nữa. Đây là cái phần mỡ mình đã rửa xong rồi. Bây giờ thì mình sẽ đem đi trần sơ. Mình sẽ cho vào chảo 1,5 lít nước. Mình cho vào chảo nửa muỗng canh muối, 25g hành tím. Sau đó thì mình sẽ nấu sôi. Mình sẽ cho vào đây nửa muỗng canh rượu nếp. Nước bắt đầu sôi mình sẽ cho mỡ heo vào. Mình sẽ trần mỗi mặt 2 đến 3 phút. Mình trần sơ nước sôi để khử đi mùi tanh của thịt và phần tóc không bị hôi dầu. Được 2 phút rồi thì mình sẽ trở mặt. Sau 4 phút thì mình sẽ gắp cái phần mỡ ra và đem rửa lại thật sạch với nước. Và mình cũng tắt bếp luôn. Mỡ sau khi mình trần sơ qua thì mình sẽ đem đi rửa lại với nước lạnh, rửa cho thật sạch luôn. Mỡ sau khi rửa sạch bây giờ mình sẽ cắt mỡ ra. Cắt mỡ lớn nhỏ thì mình tùy thích thôi ha. Quan trọng là đều nhau để tóc mỡ được vàng đều. Mình cắt 1 đến 1,2 cm. Mỡ mà trần sơ qua rồi thì sẽ dễ cắt hơn. Rồi mình sẽ cho vào rổ lại nha. Mình sẽ bắt chảo lên bếp, mình sẽ cho tóc mỡ vào. Mình cho vào đây một ít nước luôn. Mình cho nước vào không sợ bị văng đâu nha mọi người, cho không bị dính chảo. Mỡ của mình cũng sẽ trong hơn nữa. Bây giờ thì mình sẽ bật bếp. Mình mở lửa trung bình thấp trong suốt quá trình thắng mỡ. Mình sẽ đảo liên tục cho phần tóc của mình nó ra mỡ đều. Mở lửa trung bình thấp trong suốt quá trình mình thắng tóc mỡ. Mở ra được một ít, mình sẽ lấy ra một chén để mình làm bánh. Ok. Đây mình sẽ có một cái chén nước mỡ trong như thế này để dành để làm bột bánh ha. Mình tiếp tục đảo đều cho ra mỡ. Sau khi tóc mỡ của mình đã vàng được 90% rồi thì mình sẽ cho cái phần hành củ này vào. Mình cho ra vào đây 50g hành củ ha. Mình sẽ phi cho cái phần hành của mình nó vàng luôn nha mọi người. Trong suốt quá trình thắng tóc mỡ thì mình vẫn sẽ để lửa trung bình thấp thôi, để mỡ của mình không bị gia nhiệt quá nhiều và tóc mỡ của mình sẽ được vàng thơm hơn. Hành đã vàng rồi thì mình sẽ tắt bếp và vớt cái phần tóc mỡ này ra. Lúc mà mình vớt tóc mỡ ra thì mình cũng tắt bếp luôn ha. Tóc mỡ sau khi mình vớt ra thì mình sẽ gắp cái hành này ra luôn. Còn hành tím phi này để làm món gì thì mời mọi người theo dõi clip sau của em Linh. Món này rất là hấp dẫn luôn đó nha. Phần tóc mỡ rất là giòn luôn. Rồi mình sẽ cho tóc vào thố ha. Mỡ này của mình thì mình sẽ vớt hết cái phần cặn ở dưới này đi. Phần dầu này của mình nó phải nguội một tí xíu thì mình mới cho vào cái tóc mỡ được nha. Hầu hết tất cả các món ăn hủ tiếu của người Hoa thì không thể nào mà thiếu món tóc mỡ này được. Bây giờ thì mình sẽ đổ phần dầu này vào trong tóc mỡ luôn. Dầu của mình đã bắt đầu hơi nguội nguội rồi. Tóc mỡ sau khi mình cho dầu vào rồi thì mình sẽ cho vào đây 1/4 muỗng cà phê muối để phần tóc mỡ của mình nó đậm đà hơn. Và mình sẽ khuấy lên. Và phần tóc mỡ mình đã làm xong rồi. Các món hủ tiếu của người Hoa thì đều dùng đến tóc mỡ.
Tóp mỡ mà cho vô hủ tiếu nè, nuôi hay cá kho, xào rau thì đều khơi dậy được hương vị của món ăn. Cho nên mỗi nhà nên có một hũ tóp mỡ trong căn bếp của mình nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hết video và hẹn gặp lại mọi người ở clip sau.